Thế giới hôm nay xin chào các bạn. Tây Ban Nha là đất nước nổi tiếng với nhiều công trình kiến trúc vĩ đại, được xem là một trong những quốc gia có nền văn hóa đặc sắc nhất trên thế giới. Như các lễ hội bò tót độc đáo hay món thịt heo thuộc hàng đắt đỏ. Thậm chí, nhiều văn hóa của họ còn gây ngạc nhiên không nhỏ với du khách lần đầu đặt chân đến. Như văn hóa ngủ trưa 3 đến 4 tiếng, cứ đúng giờ là nằm ngủ bất chấp, dù đang ở đâu hay đang làm gì. Và bạn thấy ở đâu mà nhà hàng, thậm chí là sân bay đầy rác như thế này chưa? Không chỉ vậy, Tây Ban Nha còn có nhiều điều luật rất gắt gao. Các cô gái ngành phải mặc những chiếc áo phản quang, hay bạn có thể bị bỏ tù vì hút thuốc. Để biết thêm về những điều kỳ lạ còn tồn tại ở Tây Ban Nha, hãy cùng Thế giới hôm nay khám phá Thế giới sốc nặng, 15 điều điên rồ chỉ có ở Tây Ban Nha nhé. 15. Văn hóa ngủ trưa, siesta. Sau một buổi sáng đã học tập và làm việc, ngủ trưa là khoảng thời gian giúp chúng ta reset lại sức khỏe, tinh thần để tiếp sức cho buổi chiều. Ở Việt Nam hay nhiều nơi trên thế giới, giờ nghỉ trưa thường tầm 1 đến 1 tiếng rưỡi. Thế nhưng ở Tây Ban Nha thì lại 2 đến 4 tiếng. Nhiều người dân ở đây cứ tới giờ lại gục xuống ngủ. Họ ngủ mọi nơi từ bụi cỏ, ghế đá hay trên bàn cà phê. Nên đôi khi bữa trưa của họ sẽ bắt đầu từ khoảng 2 đến 3 giờ chiều. Trừ các khu vực trung tâm thành phố lớn, đa phần các địa phương đều rất im ắng vào khung giờ này. Thậm chí quốc gia này còn có một cuộc thi về giấc ngủ trưa. Người chiến thắng sẽ nhận giải thưởng lên đến 1.000 euro, hơn 24 triệu đồng. 14. Ăn tối lúc 22 giờ. Vì ăn trưa trễ nên dẫn đến các bữa tối của người dân nước này cũng trễ nốt. Phải sớm nhất là 10 giờ tối họ mới bắt đầu dùng cơm tối. Nhiều gia đình còn ăn lúc nửa đêm. Những đạo luật bất thành văn này xuất phát từ những năm 1940, khi cựu thủ tướng Francisco Franco thay đổi múi giờ của Tây Ban Nha sớm hơn 1 tiếng, khiến thời gian hoạt động hàng ngày của họ thay đổi theo. Như bình thường họ sẽ ăn vào lúc 13 giờ, thì sau khi bị thay đổi, thời gian đó sẽ thành 14 giờ. Dần dà người dân Tây Ban Nha có thói quen sống chậm hơn thời gian thực 60 phút. Nếu bạn thắc mắc liệu họ có đói khi ăn quá muộn hay không, thì câu trả lời là không. Vì giữa các bữa chính, họ luôn có các bữa phụ với bánh và trà. 13. Lách luật. Năm 2021 là năm đại dịch Covid bùng phát dữ dội. Hầu như ở quốc gia nào cũng có những quy định về cách ly và giãn cách xã hội. Trong khi Tây Ban Nha đang là một điểm nóng về dịch Covid, chính phủ đã ban hành các điều luật cấm người dân ra ngoài. Nhưng họ lại cho phép những người có thú cưng được dẫn chúng đi dạo. Chính vì điều này mà không ít người đã tìm cách lách luật để có thể được đi ra ngoài. Vì không nuôi chó hay mèo, nhiều người đã có mang dắt thú cưng đi dạo đi vào lòng người. Ví dụ như anh chàng này, anh ta đã mua một con gà và cột cổ nó dẫn ra ngoài. Có những người bá đạo hơn, khi không có vật nuôi thì họ xách thú cưng bằng bông đi dạo. Hay thậm chí là tự mình hóa thân thành khủng long để trốn ra ngoài. Trường hợp buồn cười và hy hữu bị cảnh sát bắt nhất là khi một anh chàng đã dẫn cá vàng đi dạo các bạn à. Nếu bạn mà cũng lách luật như thế, bạn sẽ mang con gì ra đường? Comment cho mọi người biết nhé. 12. Gái mại dâm được mặc đồ bảo hộ. Nếu là du khách lần đầu đến Tây Ban Nha, có lẽ bạn sẽ bất ngờ vì thường xuyên nhìn thấy những cô nàng sexy, ăn mặc thiếu vải đứng đầy trên đường. Tại đất nước này, mại dâm được xem là một nghề hợp pháp. Thậm chí quốc gia này còn từng được xem là thủ phủ của gái bán hoa. Những người phụ nữ này thường đứng đơn lẻ hay tập trung thành hội trên các tuyến đường, cao tốc. Tuy nhiên vào ban đêm, việc các cô gái đứng trên đường quốc lộ rất dễ gây tai nạn giao thông. Chính vì vậy mà từ năm 2010, chính phủ Tây Ban Nha đã ra quy định yêu cầu những cô gái hoạt động ở khu vực này phải mặc áo phản quang, nếu không sẽ bị phạt đến 40 euro, gần 1 triệu tiền Việt. 11. Ngày kinh nguyệt phụ nữ. Với các chị em, đèn đỏ là chuỗi ngày rất khó chịu và bức bối. Vì thấu hiểu được cảm giác này, Tây Ban Nha đã là nước đầu tiên cho phép các nhân viên nữ được phép nghỉ việc trong 3 ngày, đặc biệt là vẫn có lương nhé. Đối với những chị em có tình trạng đau nghiêm trọng, không đảm bảo sức khỏe làm việc thì có thể nghỉ được đến 5 ngày. 10. Nhà hàng ngon. Thông thường tại Việt Nam, một quán ăn mà quá nhiều rác thì sẽ khiến các thực khách chạy mất. Thế nhưng Tây Ban Nha lại trái ngược hoàn toàn. Quán càng nhiều rác thì lại thu hút. Bởi lẽ đó là minh chứng cho việc các món ăn tại quán được đánh giá cao và ngon. Thậm chí khách hàng còn chẳng buồn nhặt rác của mình vì cho rằng điều đó là đang cướp đi công việc của những người quét dọn. Năm 2016, nếu bạn đến Tây Ban Nha, có lẽ bạn cũng sẽ thấy sân bay nước này ngập tràn rác. Nhưng chả phải nó ngon hay điều gì thu hút đâu. Chả qua là các nhân viên vệ sinh đình công do bức xúc về các chính sách nên mới để sân bay thành bãi rác thế này. 9. Cấm hút thuốc.
Với số lượng người tử vong liên quan đến thuốc lá tăng cao, đầu năm 2011, chính phủ Tây Ban Nha đã ra quyết định cấm người dân hút thuốc lá ở nơi công cộng. Ngay cả trên các bãi biển họ cũng cấm nốt. Bởi lẽ dù không hút thì những người xung quanh vẫn hít khói thuốc một cách thụ động, khiến nguy cơ mắc bệnh liên quan tăng cao. Ngay cả trong những nơi như quán bar, vũ trường, sòng bạc khép kín, người dân cũng không được phép hút thuốc. Với đạo luật mới này, Tây Ban Nha trở thành một trong những quốc gia cấm thuốc lá nghiêm ngặt nhất ở châu Âu. 8. Đua bò tót. Khi nhắc đến Tây Ban Nha, một trong những hình ảnh không thể thiếu chính là bò tót. Ngoài những màn đấu bò tót kinh điển, họ còn có một lễ hội đua bò tót hàng năm mang tên San Fermin. Đây được xem là một lễ hội vô cùng nguy hiểm, khi sẽ bị những con bò tót hung hãn đuổi theo, hút vào người mà không có đồ bảo hộ. Đã có nhiều trường hợp tử vong khi tham gia, nhưng lễ hội vẫn được tiếp tục đến ngày nay. Không chỉ vậy, rất nhiều trò chơi với bò tót khác cũng được diễn ra. Ví dụ như trò Cowboy Pinball. Tham gia trò chơi này, người chơi sẽ đứng vào các vòng tròn trong khi bò tót được thả vào và sẵn sàng hút bất kỳ ai. Người còn trong vòng tròn cuối cùng sẽ chiến thắng. Đôi khi họ còn nâng cấp trò chơi theo nhiều phiên bản khác như sử dụng ghế ngồi. Ai rời khỏi ghế xem như thua. 7. Ngôi làng bị nguyền rủa hơn trăm năm. Cách tu viện Sito Verula vài km về phía sườn núi Moncayo là nơi tọa lạc của ngôi làng Chasmort. Nơi đây được cho là bị nguyền rủa bởi một pháp thuật phù thủy mà chỉ có Đức Giáo Hoàng mới có thể gỡ bỏ. Trước đây, nơi này từng là một nơi có nhiều mỏ sắt và bạc. Để tránh bị phát hiện rèn tiền giả, dân làng đã tung tin đây là nơi ban đêm các phù thủy và pháp sư làm phép. Sau những cuộc đối đầu với tu viện Verula, phía giáo hội đã cáo buộc Chasmort đã bị làm cho mờ mắt. Từ đó nguyền rủa ngôi làng với lời nguyền mạnh mẽ nhất mà chỉ có Đức Giáo Hoàng mới có thể phá giải. Tuy nhiên đến nay vẫn chưa có ai giải trừ. Từ đó, Chasmort rơi vào tình trạng suy thoái, từ 10.000 dân đến nay chỉ còn 62, cùng các cơ sở hạ tầng ngày càng xuống cấp trầm trọng. 6. TikToker xuyên không. Khi TikTok đang dần phủ sóng trong cộng đồng, nhiều nội dung đã được ra lò thu hút người xem. Trong đó có một anh chàng tên Javier đã đăng tải video tự nhận mình đã du hành đến tương lai. Cụ thể là năm 2027, thời điểm mà trái đất tận diệt và không còn một ai. Để chứng minh điều này, anh đã cho đăng tải các video quang cảnh thành phố không một bóng người. Thế nhưng nếu đã là 2027, thì làm sao anh ta lại có thể đăng vào 2021 để chúng ta xem được nhỉ? 5. Thịt heo đắt nhất thế giới. Nếu Nhật Bản nổi tiếng với loại thịt bò Wagyu đắt nhất thế giới, thì đến Tây Ban Nha, bạn sẽ được biết đến loại thịt heo Iberico đắt đỏ không kém. Nếu bạn từng theo dõi kho book, chắc hẳn bạn sẽ biết anh chàng đã từng trải nghiệm loại thịt này rồi. Để cho ra loại thịt heo ngon nhất, đất nước này có những đạo luật rất khắt khe trong việc chăn nuôi. Heo phải là giống heo đen thuần chủng, chế độ dinh dưỡng theo quy định và phải được thả tự do trên đồng. Cân nặng trung bình phải từ 150 đến 180 kg sau một năm nuôi dưỡng. Thịt heo Iberico là loại thực phẩm được giới nhà giàu Tây Ban Nha cũng như thế giới ưa chuộng, đặc biệt là loại đùi heo muối. Một chiếc đùi muối của nó thôi có thể bán được với giá lên đến 4,5 ngàn đô, hơn 100 triệu đồng. Khi ăn thì cắt ra những miếng mỏng, kết hợp cùng với rượu vang khiến thực khách không thể chối từ. Ngon dã man. 4. Thị trấn nguy hiểm nhất thế giới. Sống trong một ngôi nhà treo leo trên vách núi thế này có lẽ sẽ khiến nhiều người bay hồn bạc vía. Tuy nhiên đây là một địa điểm lý tưởng cho các tín đồ du lịch không sợ độ cao. Thị trấn Castellfollit de la Roca đã có từ thời Trung Cổ, được coi là tấm khiên quốc phòng với vị trí địa lý chiến lược. Trong thị trấn chỉ có một lối đi nhỏ đơn lẻ, ngăn cách các dãy nhà. Nhìn từ xa, thị trấn trông thật mỏng manh, cứ như một cơn gió mạnh có thể xô đổ nó từ độ cao 50 m bất cứ lúc nào. Tuy nhiên đổi lại, ở nơi đây, bạn sẽ được phóng tầm mắt ra khung cảnh thiên nhiên hùng vĩ, vẻ đẹp siêu thực của núi non Tây Ban Nha. 3. Cấm mang dép sandal lái xe. Để đảm bảo việc an toàn lái xe của người dân, hạn chế những việc không xử lý kịp khi có tình huống phát sinh, chính phủ Tây Ban Nha đã cấm tài xế khi tham gia giao thông không được phép mang dép xỏ ngón hay các loại sandal. Nếu không, bạn sẽ phải nhận án phạt đến 200 euro, gần 5 triệu đồng đấy. 2. Những lễ hội kỳ lạ. Đến với Tây Ban Nha, bạn có thể sẽ bắt gặp rất nhiều lễ hội kỳ lạ, như lễ hội cà chua thường được tổ chức vào thứ Tư cuối cùng của tháng 8. Hàng tấn cà chua được ném tung tóe, khiến các con đường be bét một màu sắc đỏ. Hay bạn cũng có thể tìm hiểu về lễ hội Zaran Plus. Lúc này một vài người đàn ông sẽ mặc bộ đồ kỳ lạ với khuôn mặt quỷ,
đứng trên đường mà chịu sự quăng ném các cây củ cải của người dân lên người. Đây được xem là một thông lệ hàng năm của người dân ở ngôi làng Pianon, với mong muốn trục xuất cái xấu, ma quỷ khỏi nơi đây. Không chỉ những lễ hội mang tính tâm linh, Tây Ban Nha cũng có những lễ hội độc đáo, mang tính cộng đồng, như lễ hội xây tháp người. Cứ đến cuối tháng 9 hàng năm, người dân tại Barcelona lại háo hức tham gia vào lễ hội đường phố La Mers. Nhiều người sẽ cùng nhau tạo nên lớp thành trì, xây nên những tòa tháp cao nhất, có khi đến 8-9 tầng. Khi lên đến đỉnh, người cuối cùng phải vẫy tay chào mọi người thì mới được công nhận là thành công. Sau khi dựng tháp, việc leo xuống cũng là một vấn đề. Nếu không khéo léo và biết xử lý, chắc những người tham gia đều sẽ gặp nguy hiểm. 1. Wodka không lời. Nếu theo dõi các trận cầu của Tây Ban Nha, bạn sẽ dễ nhận ra khi tiến hành wodka, các cầu thủ nước này không hề có tiếng hát. Không giống hầu hết các nước, trong đó có cả Việt Nam, wodka là bản ca hào hùng, thể hiện tinh thần dân tộc, thì wodka của Tây Ban Nha lại không có lời. Được biết, wodka của Tây Ban Nha có tên gọi Le Marcharian, có nghĩa là cuộc diễu hành hoàng gia. Đây là một trong những bài wodka cũ nhất ở châu Âu. Nó từng được chọn là bài hát danh dự, được sử dụng trong các sự kiện hoàng gia. Trên thực tế, bài wodka này từng có lời hát do nhà độc tài Francisco Franco đặt viết, nhưng hiện tại người dân nước này không ai muốn hát nó nữa. Năm 2008, Ủy ban Olympic của Tây Ban Nha từng tổ chức cuộc thi viết lời cho wodka. Thế nhưng người dân đều tỏ ra không đồng tình và phản đối điều này. Bạn thấy điều gì ở Tây Ban Nha gây sốc với bạn nhất? Chia sẻ xuống phần bình luận bên dưới nhé! Đừng quên like và subscribe kênh để khám phá về nhiều điều kỳ lạ ở các vùng đất khác. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại!